3 đến 5 năm nếu mà xét cả cuộc đời thì nó không dài. Nhưng 3 đến 5 năm trong thị trường tài chính là một quãng thời gian rất dài mà cơ bản là mọi người bỏ cuộc ở năm đầu tiên. Thế vậy là trong đầu tư thì cái mục tiêu cũng như trong kinh doanh là cái mục tiêu trước khi bước chân vào một cái cuộc chơi là rất là quan trọng. Cái đầu tiên là chúng ta để làm chủ được nó thì chúng ta buộc phải có một cái hệ thống kiến thức thì chúng ta mới làm chủ được. Và từ đấy thì chúng ta bắt đầu mới luyện là chọn công cụ nào, luyện kỹ năng nào để chinh phục nó. Thì cho dù bạn làm kinh doanh hay là bạn làm đầu tư thì nó cũng giống nhau thôi. Nó không khác nhau gì hết. Nó về cơ bản là nó giống nhau. Thế vậy là sau khi cái thiết lập được một cái mục tiêu để về cái con đường, đây là lựa chọn cái mục tiêu mình chọn. Ngoài cái mục tiêu này ra chúng ta cần phải có một cái mục tiêu bảng mục tiêu nữa. Đó là một cái mục tiêu liên quan đến mục tiêu tài chính. Đấy. Ngoài cái lựa chọn cái bảng mục tiêu, lựa chọn cái công cụ, lựa chọn con đường, lựa chọn kỹ năng thì đến cái mục tiêu tiếp theo là chi tiết hơn là mục tiêu tài chính. Sau khi bạn lựa chọn là kinh doanh hay đầu tư thì bạn vẫn phải chỉ ra mục tiêu tài chính của mình là mong muốn đạt được bao nhiêu tiền trong bao lâu. Đấy. Cái này phải rất rõ nhá. Cái này là đạt được bao nhiêu tiền. Đấy. Và trong bao lâu. Cái này mình phải thiết lập ra. Có thể bạn chọn con số bạn mong muốn đạt được, chọn khoảng thời gian hoàn thành. Hai cái này mình phải đưa ra lựa chọn ngay ban đầu. Nhưng bạn lại chọn sai công cụ thì nó cũng không đạt được. Bạn đưa ra cái mục tiêu tài chính nhưng mà bạn lại lựa chọn sai kỹ năng để thực thi nó cũng không được. Cho nên là bạn lựa chọn số tiền bạn mong muốn đạt được, lựa chọn trong thời gian hoàn thành thì bạn phải chọn được một công cụ phù hợp. Đấy, lựa chọn được một công cụ phù hợp, một cái kỹ năng phù hợp và một cái hệ thống tư duy phù hợp thì bạn mới đạt được cái thứ trên. Thì cái mục tiêu tài chính là cái này tôi phải dùng cái từ là trong kinh doanh hay đầu tư là phải luôn bắt đầu từ mục tiêu tài chính. Đấy, cái này phải liên tục nhắc chúng ta là bắt đầu từ mục tiêu tài chính. Nếu như chúng ta mà làm mà không bắt đầu với mục tiêu này thì chúng ta sẽ lang thang ngay lập tức. Kinh doanh cũng lang thang mà đầu tư cũng lang thang luôn. Là có nghĩa là như này. Khi có lãi mình không chốt. Khi có lỗ mình không cắt. Đấy. Và khi có lãi không cắt. Vì đạt được mục tiêu rồi mình không cắt thì thị trường nó sẽ đảo chiều. Mà thị trường đảo chiều thì đang lãi lớn thành lãi bé, đang lãi bé thì đang hòa thành lỗ. Và lúc đấy lại mình thả rông luôn. Và chính những cái lý do ngớ ngẩn đấy làm cho mình không đạt được điều mình muốn. Cho nên là cái con số này phải rất là cụ thể. Rất là cụ thể. Đấy. Và bắt đầu từ mục tiêu tài chính này cũng phải rất là cụ thể. Thì lúc đấy mình mới lên được một cái kế hoạch. Từ cái mục tiêu này mình mới ra được bản kế hoạch để mình thực thi. Chứ không là mình không có cái mục tiêu nào cả mà không có kế hoạch nào hết thì lúc đấy mình sẽ không thực thi được. Được chưa? Cho nên cái buổi đầu tiên này là một cái buổi mà tôi cho rằng nó là một cái buổi mà định vị chúng ta, định hướng cái con đường chúng ta đi rất là quan trọng. Có thể trước đây có một số anh chị em đang nghĩ rằng, đang ảo tưởng rằng ở trong thị trường tài chính là một cái nơi dễ kiếm tiền thì xin thưa không phải đâu nhá. Ở trong thị trường tài chính là một nơi tiềm năng trong cái việc đó là tạo ra gia tăng được tài sản. Nhưng nó đòi hỏi một cái khoảng thời gian, một cái lượng kiến thức, một cái lượng kỹ năng nhất định thì mới tạo ra được. Cái lượng này mang tính đột biến. Chứ còn chừng nào mà chưa có kiến thức mang tính hệ thống, chừng nào chưa có cái công cụ hỗ trợ phù hợp, chừng nào chưa luyện đủ cái kỹ năng thì cái này nó chưa ra đâu. Bởi vì cái tam giác này của mình nó đang bé. Và chừng nào cái bi tổng thể cái đống này của mình cộng lại nó lớn lên thì lúc đấy cái bức tranh thu nhập và bức tranh tài chính mình nó mới tạo ra sự đột biến. Nó giống như cái câu chuyện cây tre. Mất khoảng 4 năm đầu để nó sinh sôi nảy nở trong đất, chuẩn bị cái lực lượng. Đến năm thứ tư thì bắt đầu nó mới lớn bùm lên trông thế. Và trong vòng chỉ còn 5-6 tuần thôi, nó tạo thành một cây tre rất là lớn. Ở trong đầu tư nó cũng thế mà trong kinh doanh cũng vậy. Mọi thứ nó đều phải có một cái lượng thời gian trải nghiệm nhất định thì chúng ta mới đạt được cái thứ mình muốn. Chứ còn không là mình sẽ lang thang ngay. Thế vậy là cái mục tiêu tài chính này giúp cho chúng ta định hướng được cái con đường mình đi. Đây, lại quay trở lại cái này. Nó gần như là một cái dẫn hướng. Nếu như không có cái này thì mình sẽ bị lạc trôi ngay. Trên đường đi này mình lại rẽ trái, rẽ phải, rẽ lên, rẽ xuống. Mà nó không phải là một con đường tối ưu, mà nó lại lên xuống xuống như này. Thậm chí là đi xuống dưới này và kết thúc cuộc chơi ở đây luôn. Đấy.
Cho nên đây là một cái điểm dẫn chúng ta để chúng ta biết được cái đích chúng ta sẽ phải đi, để và tạo ra chúng ta một cái thói quen luyện tập, tạo ra chúng ta một cái sự kiên trì, một cái sự lì lợm nhất định thì mới đi được từ A đến B. 3 đến 5 năm nếu mà xét cả cuộc đời thì nó không dài. Nhưng 3 đến 5 năm trong thị trường tài chính là một quãng thời gian rất dài anh em ạ. Nếu mà xét ở trong cả cuộc đời chúng ta thì nó là một khoảng ngắn thôi. Nhưng 5 năm liên tục trong thị trường tài chính là một khoảng thời gian cực kỳ dài. Mà cơ bản là mọi người bỏ cuộc ở năm đầu tiên.